Chào anh em, Sub Game đã quay trở lại rồi đây. Anh em thân mến, trong thời đại công nghệ số hiện nay, việc sở hữu một dàn PC đắt sắt ra miếng hay một chiếc điện thoại xịn sò để có thể cân mọi loại game đã không còn là chuyện quá xa xỉ. Theo đà phát triển đó, với sự ra mắt của nhiều dòng điện thoại mới được trang bị RAM khủng từ 8 đến 12GB và bộ xử lý 8 nhân mạnh mẽ, những tựa game cao cấp về mặt đồ họa lần lượt xuất hiện ngày càng nhiều. Anh em đang sở hữu một em dế mướt mượt thì sẽ thật là lãng phí nếu không biết đến những tựa game chất như nước cất từ đồ họa đến gameplay. Cũng vì lý do đấy, hôm nay Sub Game tôi mạnh dạn tổng hợp cho anh em 10 tựa game mobile có đồ họa cực xịn sò, không chỉ dành cho những chiếc điện thoại có cấu hình khủng mà một số dòng điện thoại tầm trung cũng có thể chặt chém đã tay vô cùng cuốn. Và đa phần là những tựa game mới ra mắt có nóng hôi hổi. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thế nào. Tựa game đầu tiên với cái tên Stellar Knight Idea thuộc thể loại nhập vai Idea được phát triển và phát hành bởi Mobyrick trên nền tảng Android lẫn iOS. Tựa game đã khiến ba anh em game thủ mê mẩn với đồ họa 3D căng nét với hiệu ứng đẹp mắt. Stellar Knight Idea là sản phẩm đầu tiên do Mobyrick phát hành, sử dụng hoàn toàn công nghệ 3D ở trong thiết kế đồ họa. Tạo hình nhân vật cũng như các loại quái vật, boss chùm vô cùng bắt mắt, xinh đẹp, quyến rũ, hệ thống trang phục vô cùng đa dạng với độ chi tiết cao cùng hiệu ứng chiến đấu mãn nhãn. Stellar Knight Idea sở hữu lối chơi là sự kết hợp của yếu tố nhập vai với việc tập trung phát triển sức mạnh của nhân vật như cày cấp tài nguyên, cấp độ và được hỗ trợ tài nguyên, kinh nghiệm ngay cả khi không trực tuyến như một trò chơi Idea. Mấy ông vừa thích các em gái vừa muốn game đồ họa đẹp cấu hình ngon thì đây chắc chắn là sự lựa chọn không tồi đâu. Tựa game thứ hai được phát hành bởi Kakao Game, Iris Rise of Guardian. Iris Rise of Guardian có đồ họa 3D tuyệt đẹp và chân thực, được phát triển bởi công nghệ Unreal Engine tân tiến. Thêm vào đó là hiệu ứng âm thanh sống động, lối chơi đầy thử thách. Anh em có thể chọn vào vai một trong 4 nhân vật bao gồm Warlord, Hunter, Warlock và Engineer. Đồng thời có thể sở hữu những bộ giáp biến hình độc đáo cho từng nhân vật mà mình yêu thích. Cuộc chiến còn mở rộng ra nhiều chiều không gian khác, từ trái đất cho đến sao kim, sao hỏa và cả mặt trăng. Với những pha hành động kịch tính, lối chơi chiến đấu nhịp độ nhanh chắc chắn sẽ mang đến những giây phút giải trí và làm hài lòng tất cả những anh em dù là những game thủ khó tính nhất. Tiếp đến là cái tên Final Fantasy VII Ever Crisis, tựa game tổng hợp cốt truyện của toàn bộ các trò chơi nằm trong vũ trụ Final Fantasy VII như Crisis Core và Curse of Cerberus. Tuy nhiên, các nhà phát triển tiết lộ rằng họ sẽ bổ sung vào trò chơi thêm nhiều yếu tố cốt truyện mới liên quan đến nguồn gốc của Soldier đầu tiên. Là game thủ lâu năm lại còn là fan của vũ trụ Final Fantasy VII thì thực sự không thể bỏ qua Ever Crisis. Final Fantasy VII Ever Crisis đang được nhà phát hành Square Enix mở bán thử nghiệm Closed Beta trên cả hai nền tảng là Android và iOS. Tựa game đang dần hoàn thiện và sẵn sàng cho việc ra mắt chính thức. Tiếp tục là tựa game mới ra mắt vào ngày 20 tháng 7 vừa rồi, một tựa game bắn súng được mong đợi là bom tấn hành động bắn súng của năm, và đó chính là Snowbreak Containment Zone. Đầu tiên phải nói rằng đồ họa chắc chắn là một trong những điểm nhấn chính của Snowbreak Containment Zone khi trò chơi sở hữu hình ảnh 3D cực kỳ sắc nét, sống động. Sử dụng công nghệ Unreal Engine 4 trong thiết kế khắc họa chân thực nhất thế giới của Snowbreak Containment Zone. Tuy nhiên, như Sub Game đã nói, game có đồ họa cực xịn như thế thì cái giá phải trả cũng không hề nhỏ khi anh em sẽ cần đến một chiếc điện thoại có cấu hình ổn để có thể chạy game mượt thiết lập đồ họa cao nhất. Có thể nói, Snowbreak Containment Zone Mobile là một sản phẩm độc nhất vô nhị ở trên thị trường hiện nay khi có lối chơi bắn súng góc nhìn từ 3. Tuy nhiên, điểm yếu của trò chơi chính là giấu bài quá kỹ khi các chế độ chơi hấp dẫn hơn chỉ mở khóa về sau của game. Điều này vô tình đã khiến cho giai đoạn đầu anh em sẽ cảm thấy nhàm chán khi chỉ có thể cày chay cốt truyện liên tục. Tuy nhiên thì qua được phần đầu sẽ là những màn chơi cực kỳ hấp dẫn, những nhiệm vụ thử thách toát mồ hôi rất đáng để trải nghiệm. Cào phím lâu năm, hẳn các ông cũng biết những tựa game chuyển thể từ truyện tranh anime luôn là con gà đẻ trứng vàng vì lượng fan cực kỳ đông đảo như One Piece, Naruto hay Dragon Ball. Trong đó cái tên One Punch Man cũng không kém phần nổi bật. Và nếu One Punch Man The Strongest chưa thực sự thỏa mãn đời anh em game thủ thì One Punch Man World lại gánh được tất, vì chắc chắn rất nhiều anh em sẽ cảm thấy cực kỳ hài lòng với tựa game này. Game do ông lớn Tencent Game sản xuất nên chất lượng thì game khỏi bàn rồi. Khác với các tựa game trên thị trường đi theo hướng chiến thuật thẻ tướng, One Punch Man World lại sở hữu gameplay đậm chất hành động và tập trung vào các trận chiến 1 vs 1 trên bối cảnh vô cùng rộng lớn. Cốt truyện của game theo sát về nguyên tắc, cho phép anh em trải nghiệm nhiều tình tiết gốc dưới nhiều góc độ của nhiều nhân vật khác nhau. Thậm chí Tencent còn mời hẳn chính tác giả của anh chàng Saitama đầu hói để làm cố vấn. Game với đồ họa của Unreal Engine vô cùng tân tiến, vô cùng chất lượng với các mô hình 3D nhân vật có tạo hình, kỹ năng và hệ thống chuyển động sát với cả nguyên tắc. Chất lượng và độ chi tiết ở trong game cực kỳ cao. Cũng vì sự đầu tư khủng đến từ Tencent cho nên One Punch Man World tự tin là một trong những tựa game đủ sức làm hài lòng tất cả những game thủ khó tính nhất. Sau đây là cái tên Apocalypse Dual Dream đến từ nhà phát triển Nice Play Developer, game thế giới mở theo phong cách cyberpunk hậu tận thế.
Tựa game với đồ họa tuyệt đẹp được tạo hình bằng công nghệ Unreal Engine 4, chuyển động mượt mà, màu sắc tươi sáng, nhân vật phải nói là đẹp đỉnh luôn. Khác với nhiều tựa game bắn súng như PUBG có nhiều lựa chọn với mỗi trận từ 20, 25, 50 cho tới 100 người chơi, thì Apocalypse Dual Dream mỗi một trận đấu chỉ bao gồm 19 người chơi cùng tham gia. Anh em sẽ phải chạy đua với thời gian và hạ gục đối thủ để trở thành người sống sót cuối cùng. Thêm một điểm cộng cho game chính là trong quá trình chiến đấu, anh em có thể thu thập thú cưỡi vô cùng đa dạng và đẹp mắt, thậm chí triệu hồi các vị thần để được hỗ trợ chiến đấu. Gameplay khá thú vị, anh em yêu thích thể loại thế giới mở hành động này thì có thể tham khảo nha. Một cái tên không dành cho game thủ dưới 16 tuổi và đó chính là Record Mobile. Mặc dù nhà phát triển game mới tung ra bản demo, nhưng nhìn vào anh em cũng thấy được cái cảm giác chân thực mà game mang lại. Là tựa game bắn súng mang tới cảm giác chân thực nhất cho game thủ, dường như anh em đang tự mình cầm súng chứ không phải thông qua màn hình điện thoại. Đó chính là cảm giác mà Record Mobile mong muốn mang tới. Anh em hẳn vẫn còn nhớ đoạn trailer hơn 2 phút với tiêu đề Unrecord đã gây sốt cộng đồng mạng và khiến người ta phải nghi ngờ đó có phải là người thật đóng hay chỉ là tác giả cú lừa người xem. Thì trong một video khác, Dev Game đã sâu hẳn profile trong game để chứng minh đây thực sự là một tựa game chứ không phải là sản phẩm được lồng ghép bởi người thật. Nhớ anh em game thủ sau khi chơi qua bản demo này có nhận xét rằng cảm giác con game này khi ra mắt chính thức sẽ vô cùng đáng mong đợi với chất lượng tuyệt vời vì nền đồ họa chân thực. Và đó cũng chính là những gì mà nhà sản xuất game muốn mang lại. Mặc dù chưa có ngày phát hành chính thức nhưng với những anh em yêu thích cái cảm giác chơi một tựa game với trải nghiệm hoàn toàn mới, có thể tải bản demo để trải nghiệm nha. Tựa game thứ 8 ngày hôm nay có tên Summer in Long Miền, dịch ra có nghĩa là mùa hè ở Long Miền. Nhìn vào đồ họa cũng như gameplay, hẳn nhớ anh em sẽ không thích thể loại game này, nhưng nếu như anh em đang tìm kiếm một tựa game giải trí cực mạnh thì đây chắc chắn là lựa chọn đúng đắn rồi đấy. Với đồ họa 3D tươi sáng, chuyển động nhân vật mượt mà, cảnh vật ở trong game được thiết kế vô cùng chi tiết và chân thực. Vào game, anh em sẽ có cảm giác như mình là một nhân vật của bộ phim hoạt hình với những nét vẽ cực đáng yêu, gợi nhớ đến tuổi thơ của biết bao thế hệ. Nếu yêu thích thể loại game giải trí cực mạnh này thì hãy chọn ngay The Summer in Long Miền nha. Cái tên thứ 9, Canyon Watch Battle Royale hẳn sẽ khiến cho nhiều anh em đứng ngồi không yên với tựa game mới với đồ họa 3D khá xịn sò, mang tới cảm giác như đang chơi PUBG phiên bản đao kiếm. Mặc dù game chưa hoàn thiện, nhà phát triển cũng mới chỉ tung ra bản demo, nhưng nhìn vào thì anh em cũng thấy được thế giới mở trong game vô cùng rộng lớn, tạo hình nhân vật ăn điểm không quá rườm rà màu mè hay đơn điệu. Nói chung là mọi thứ đều ổn, cho tới cả những màn combat đao kiếm cận chiến vô cùng mãn nhãn, chuyển động của nhân vật mượt mà không lăng giật. Game có khá nhiều nhiệm vụ cần hoàn thành như tiêu diệt kẻ thù, phải thu nhập kim cương, lượm nhặt hòm để kiếm vũ khí xịn sò hơn. Và vì game chưa hoàn thiện nên mấy em đối thủ AI hơi đơ, thích đứng yên cho chém hơn là chém lại. Nhìn chung game khá là hấp dẫn, thậm chí còn được hy vọng trở thành một bom tấn khi hoàn thiện. Cái tên tiếp theo đến từ nhà phát triển Gaijin Entertainment chính là War Thunder Mobile. Tựa game đã mở bản thử nghiệm Open Beta ở trên Android dưới dạng APK. Cho ông nào chưa biết thì War Thunder Mobile là một phiên bản mobile của siêu phẩm cùng tên War Thunder dành cho PC và console đã được phát hành vào năm 2012. Trò chơi được mệnh danh là game bom tấn và đề tài chiến tranh của thế giới, đem về hơn 1 triệu người chơi vào thời điểm ra mắt. Ở phiên bản mobile, Gaijin Entertainment hứa hẹn sẽ mang đến cho người chơi những trải nghiệm War Thunder nguyên bản nhất như những gì mà tựa game đã làm được ở trên nền tảng PC và console. Ngoài ra, điểm sáng của trò chơi còn đến từ phần nền đồ họa đẹp và bắt mắt. Các thiết kế về bối cảnh đã được thực hiện khá chỉnh chu, kỹ lưỡng khiến cho anh em có cảm giác như chính mình đã được trải nghiệm game ở trong một thế giới chân thực. Game nào không biết chứ riêng War Thunder Mobile thì đảm bảo sẽ không làm anh em thất vọng đâu. Và vừa rồi là 10 tựa game mobile mới và chuẩn bị ra mắt với đồ họa siêu xịn sò. Anh em lựa chọn game phù hợp để tải về chơi rồi cho Sóc Game tôi chút review nha. Ok, video hôm nay là đây thôi. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye anh em. I be in my feelings, I'ma be fine.